Mùa thu năm 1974. Một sinh viên 19 tuổi nằm trên một cánh đồng cây táo ở Oregon, mắt nhìn lên trời, dưới ảnh hưởng của một loại thuốc mà sau này cả thế giới sẽ tranh luận về nó. Anh vừa bỏ học. Anh chưa có gì trong tay, không công ty, không sản phẩm, không một dòng cốt nào sẽ thay đổi thế giới. Nhưng anh nói, sau này, rằng khoảnh khắc đó là một trong vài điều quan trọng nhất từng xảy ra với anh. Anh đã thấy lần đầu tiên, cùng một mùa, nhưng cách nửa vòng trái đất, và cách đó 50 năm, có một người đàn ông đặt bàn chân trần xuống mặt nhựa nóng của một quốc lộ ở Việt Nam. Không thuốc, không cánh đồng, không một ai biết tên anh. Và anh cũng nói, bằng cách sống, không phải bằng lời, rằng anh cũng đã thấy. Lần đầu tiên. Bạn nhìn vào hai hình ảnh đó, một sinh viên Mỹ giữa cơn say LSD năm 1974 và một tu sĩ Việt Nam giữa nắng quốc lộ năm 2024, bạn có thể nghĩ chúng chẳng liên quan gì đến nhau. Nhưng cả hai người đó đều nói họ đã tìm thấy điều gì đó trong khoảnh khắc ấy. Vấn đề là, họ tìm thấy hai thứ khác nhau. Và sự khác nhau đó, hóa ra, lại chính là câu hỏi mà một đề thi văn năm nay vừa đặt ra cho hàng triệu học sinh. Không ai viết nó thành chữ trong đề thi. Nhưng nó nằm ở đó, giữa những dòng chữ về một người tên là Steve Jobs. Người sinh viên nằm trên cánh đồng táo đó, sau này thế giới biết anh với một cái tên khác. Và để hiểu vì sao đề thi năm nay lại quan trọng hơn một đề thi bình thường, bạn cần đi cùng anh một đoạn, từ cánh đồng táo đó, đến một ngôi đền ở Ấn Độ, đến một thiền viện nhỏ ở California. Tên anh là Stephen Paul Jobs. Năm 1974, sau khi bỏ học Rick College chỉ sau một học kỳ, sau khi sống như một kẻ lang thang trong khuôn viên trường để học ký họa vì đó là môn duy nhất anh thấy đáng học, Jobs làm một việc mà không ai trong gia đình anh hiểu được. Anh cạo đầu, mặc đồ vải thô kiểu Ấn Độ, và lên đường sang Ấn Độ cùng một người bạn, đi tìm một vị thầy tâm linh. Vị thầy đó đã qua đời trước khi họ đến. Bạn có để ý không, đây là điều ít người nhắc đến khi kể về Steve Jobs. Trước khi là người sáng lập Apple, anh là một thanh niên 20 tuổi, trắng tay, lang thang ở Ấn Độ, đi tìm một thứ mà chính anh cũng không chắc gọi tên là gì. Và trong những năm tháng đó, anh đã thử LSD nhiều lần. Anh gọi đó là một trong 2 hoặc 3 điều quan trọng nhất từng xảy ra với mình. Bạn nghe điều đó, có thể bạn nhíu mày. Một chất gây ảo giác lại là một trong những điều định hình nên người tạo ra iPhone. Nhưng đây là chỗ câu chuyện cần được kể chậm lại. Vì sau Ấn Độ, sau LSD, Jobs không dừng ở đó. Anh trở về Mỹ và bắt đầu một thực hành hoàn toàn khác, ngồi thiền đều đặn. Trong nhiều năm, anh tìm đến một thiền sư người Nhật tên là Kobunchino Otogawa, người dạy dòng thiền tạo động hay Soto-gen. Jobs tham gia những kỳ nhập thất dài ngày tại một thiền viện ẩn trong núi, nơi mỗi ngày bắt đầu từ 4 giờ sáng, chỉ có ngồi, thở và nhìn vào tâm mình. Kobunchino sau này thân với Jobs đến mức, nhiều năm sau, chính ông là người chủ trì lễ cưới của Jobs. Bạn có để ý không, có 2 con đường rất khác nhau cùng dẫn vào một câu hỏi. LSD là một cú đập cửa, đột ngột, dữ dội, một lần mở toang nhận thức rồi đóng lại. Thiền là một con đường khác, chậm, lặp lại, mỗi ngày, không có gì kịch tính. Nhưng cả hai, theo cách Jobs kể lại, đều dẫn anh đến một thứ, nhìn thấy rằng phần lớn những gì con người coi là cái tôi chỉ là một lớp bề mặt. Bên dưới đó có một khoảng trống. Trong thiền tông, người ta gọi đó là tánh không. Không phải sự trống rỗng buồn bã, mà một khoảng không đủ rộng để mọi thứ có thể xảy ra. Một tâm trí chưa bị đóng khung bởi suy nghĩ tôi đã biết rồi có thể thấy nhiều khả năng hơn một tâm trí đầy ắp. Và đây là điều quan trọng nhất mà rất ít người để ý. Anh không dùng thiền để rời bỏ thế giới. Anh dùng nó để quay lại thế giới, với một con mắt khác. Sau những năm tháng ở Ấn Độ và trong thiền viện, Jobs trở về thung lũng Silicon. Sự tối giản trong thiết kế Apple, một nút bấm duy nhất, một màn hình sạch, không có gì dư thừa, không phải ngẫu nhiên.
Đó là tánh không được biến thành sản phẩm. Là khoảng trống được biến thành không gian cho người dùng tự điền vào. Cái tôi của Job, sau Ấn Độ, sau thiền, không biến mất. Nó được mài lại, sắc hơn, tập trung hơn. Và anh dùng nó để tạo ra, để đòi hỏi, để ép cả một ngành công nghiệp phải khác đi. Đó là điều đề thi văn năm nay đang nói đến, một người dám khác biệt, dám đi tìm con đường riêng và dùng sự khác biệt đó để tạo ra điều phi thường. Không có gì sai trong điều đó. Nhưng đó chỉ là một nửa câu chuyện. Trước khi đi tiếp đến nửa còn lại, câu chuyện về một người đàn ông đang đi chân trần ngay trên chính đất nước mình muốn dừng lại một giây. Vì câu hỏi mà video này đang dần mở ra, cái tôi của bạn đang dùng nó để xây điều gì, hay nó đang dùng bạn? Đó chính là loại câu hỏi mà kênh Bước Chân Vô Ngã cố gắng kể lại, mỗi tuần, qua những hành trình rất khác nhau. Nếu điều này đang khiến bạn tò mò, nhấn đăng ký để đi tiếp cùng mình. Và ngay bây giờ, bạn thử trả lời nhanh, nếu phải chọn, bạn nghĩ mình giống Steve Jobs của năm 1974 hơn, hay giống người đàn ông đi chân trần hơn? Để lại bên dưới, mình tò mò câu trả lời của bạn trước khi nghe hết video. Bây giờ, quay lại với người đàn ông đặt chân trần xuống mặt nhựa nóng. Anh tên là Lê Anh Tú. Thế giới biết anh với pháp danh Thích Minh Tuệ. Nếu bạn đã theo kênh này một thời gian, bạn biết con đường anh đang đi, 13 pháp đầu đà của Phật giáo Nguyên Thủy. Mỗi pháp là một cách tháo bỏ một lớp ràng buộc của cái tôi. Mình sẽ không kể lại từ đầu. Bạn đã biết. Điều mình muốn bạn để ý hôm nay là một điểm khác. Cũng giống Job, sư Minh Tuệ từng có một cuộc sống bình thường trước đó. Cũng giống Job, ở một thời điểm nào đó, anh nhìn vào cuộc sống đó và thấy nó không đủ. Và cũng giống Job, anh bước ra khỏi cuộc sống đó, đi tìm một thứ khác. Đến đây, hai con đường vẫn còn song song. Nhưng đây là chỗ hai con đường tách nhau. Job, sau Ấn Độ, sau thiền, quay về. Quay về với công việc, với sáng tạo, với một cái tôi được mài sắc hơn để dùng vào việc xây dựng. Anh tìm thấy cái không và biến nó thành công cụ. Sư Minh Tuệ không quay về. Anh tiếp tục đi, sâu hơn, lâu hơn. Vào một thực hành mà mục đích không phải để mài sắc cái tôi, mà để tháo nó ra. Từng lớp, từng ngày. Không nhận tiền, để không còn cái tôi cần được bảo đảm. Một bữa một ngày, để không còn cái tôi đòi hỏi thêm. Chân trần, để không còn lớp nào giữa anh và mặt đất. Hai con đường. Cùng một điểm xuất phát, nhận ra cái tôi không phải thứ cố định, chắc chắn như mình từng nghĩ. Nhưng đi về hai hướng hoàn toàn khác nhau. Bây giờ, mình muốn đưa bạn trở lại với đề thi văn. Đề thi tốt nghiệp năm nay, ở Việt Nam, chọn Steve Jobs, cụ thể là tinh thần dám khác biệt, dám đi con đường riêng của ông, làm ngữ liệu cho hàng triệu học sinh viết bài. Và gần như cùng lúc, trên chính những chiếc điện thoại của những học sinh đó, là hình ảnh một người đàn ông Việt Nam đang đi ngược lại hoàn toàn mọi điều mà đề thi vừa ca ngợi. Một học sinh lớp 12, tối hôm thi văn xong, lướt điện thoại. Đề thi về Steve Jobs đang được chia sẻ khắp nơi, ảnh chụp đề, bài văn mẫu, bình luận tranh luận đúng sai. Em lướt xuống một chút. Và ngay dưới đó, không phải vì ai cố tình xếp đặt, là một đoạn video về sư Minh Tuệ, đang đi, chân trần, giữa nắng. Hai hình ảnh, cách nhau chỉ một cái lướt ngón tay. Và đây là điều đáng để ngồi lại một chút. Mỗi ngày, một người trẻ hôm nay tiếp nhận hàng trăm, hàng nghìn thông điệp, từ đề thi, từ sách giáo khoa, từ mạng xã hội, từ quảng cáo, từ người nổi tiếng, từ chính video bạn đang xem ngay lúc này. Mỗi thông điệp đều âm thầm gợi ý một câu trả lời cho câu hỏi, con nên là ai? Con nên muốn gì? Con nên nhìn cuộc đời theo hướng nào? Phần lớn những thông điệp đó, không ai cố ý nhồi vào đầu ai. Chúng chỉ đơn giản là ở đó, lặp đi lặp lại, đến mức trở thành điều ai cũng nghĩ vậy, mà không ai còn nhớ lần đầu tiên mình tiếp nhận nó từ đâu. Đây chính là điều sư Minh Tuệ, bằng cách sống của mình, đang lặng lẽ hỏi ngược lại tất cả chúng ta, không bằng lời, không bằng một bài giảng,
mà bằng việc bước đi theo một hướng mà gần như không ai khác đang đi. Không phải để nói hướng đó đúng hơn, mà để cho thấy có một hướng khác tồn tại. Và sự tồn tại của hướng khác đó, chỉ riêng nó, đã là một câu hỏi. Một học sinh, nếu dừng lại dù chỉ một giây trước hai hình ảnh đó, có thể tự hỏi một câu mà không đề thi nào, không thông điệp nào từng hỏi em trực tiếp. Trong tất cả những điều mình đang muốn, đang tin, đang cho là đúng, bao nhiêu phần là mình tự đi đến, và bao nhiêu phần là mình được dẫn đến. Không phải để nghi ngờ mọi thứ, không phải để chống lại điều gì, chỉ để biết mình đang đứng ở đâu, và ai, hoặc điều gì, đang đứng cạnh mình chỉ hướng. Vậy, quay lại với hai hình ảnh mở đầu video này. Một sinh viên Mỹ 19 tuổi, nằm trên cánh đồng táo, dưới ảnh hưởng của LSD, năm 1974. Và một người đàn ông Việt Nam, đặt chân trần xuống nhựa nóng, năm 2024. Cả hai đều nói họ đã thấy. Lần đầu tiên. Bây giờ bạn đã biết họ thấy gì? Dốc thấy một cái không, một khoảng trống phía sau cái tôi mà anh từng nghĩ là cố định. Và anh bước ra khỏi khoảng trống đó với một cái tôi mới, nhẹ hơn, sắc hơn. Anh dùng cái tôi đó để xây Apple, sản phẩm, một cách nhìn mới về công nghệ. Sư Minh Tuệ cũng thấy một cái không. Nhưng anh không bước ra. Anh ở lại. Và mỗi ngày, anh tháo thêm một lớp, để cái không đó không còn là điều anh thấy, mà trở thành cách anh sống. Một người dùng cái không để tạo ra điều gì đó cho thế giới nhìn vào. Một người trở thành cái không, để thế giới tự nhìn vào chính mình. Đây không phải câu chuyện về việc ai đúng hơn ai. Đây là câu chuyện về việc cái tôi muốn, tôi cần, tôi là ai, không phải thứ chỉ có một cách dùng. Nó có thể là công cụ. Dốc cầm nó lên, mài nó và dùng nó để tạo ra điều phi thường. Nó cũng có thể là gánh nặng. Khi bạn không cầm nó, mà nó cầm bạn. Khi mọi quyết định, mọi nỗi sợ, mọi cơn giận, mọi lần bạn cố chứng minh điều gì đó với ai đó, đều là cái tôi đang điều khiển, mà bạn tưởng đó là mình đang chọn. Đề thi văn năm nay, khi chọn Steve Jobs, khi ca ngợi tinh thần dám khác biệt, đang nói về nửa đầu. Cái tôi như công cụ, như động lực. Nửa đó không sai. Nhưng nếu chỉ có nửa đó, nếu một thế hệ chỉ được dạy hãy mài sắc cái tôi của mình, hãy khác biệt, hãy thành công, mà không ai từng hỏi các em câu hỏi đứng trước, cái tôi đó, ngay bây giờ, đang là công cụ của em, hay đang là chủ của em? Thì đó là một bài học còn thiếu một nửa. Và nửa còn thiếu đó, không nằm trong sách giáo khoa, không nằm trong đề thi, không cần ai dạy bằng lời. Nó đang đi, chân trần, trên một con đường ở Việt Nam, ngay lúc này. Vậy, từ hai con đường này, chỉ có một câu hỏi mình muốn để lại cho bạn. Một câu hỏi duy nhất, nhìn từ ba góc. Góc thứ nhất, công việc, sáng tạo, những thứ bạn đang xây mỗi ngày. Bạn có một cái tôi trong đó, một mong muốn được ghi nhận, được khác biệt, được là người làm ra điều gì đó. Hỏi thật, cái mong muốn đó, hôm nay, đang là động lực đưa bạn đi xa hơn, hay đang là thứ khiến bạn không bao giờ thấy đủ, dù đã đi rất xa rồi? Góc thứ hai, mạng xã hội, sự chú ý, những gì bạn xem mỗi ngày. Mỗi lần bạn mở điện thoại, bạn đang chọn nhìn, hay đang được chỉ hướng để nhìn? Lần tới khi bạn lướt qua một thứ và cảm thấy mình nên giống vậy, dừng lại một giây và hỏi, ý nghĩ này, nó từ đâu đến? Góc thứ ba, và đây là góc khó nhất. Nếu một ngày, tất cả những thứ định nghĩa bạn, công việc, thành tích, hình ảnh người khác thấy về bạn, biến mất hết, cái còn lại, có còn là bạn không? Hay bạn sẽ thấy mình trống rỗng, vì cái tôi đó hóa ra chưa từng là bạn, nó chỉ là thứ bạn đang cầm, hoặc đang bị cầm bởi nó. Ba góc. Một câu hỏi. Cái tôi của bạn, bạn đang dùng nó, hay nó đang dùng bạn? Steve Jobs đi tìm câu trả lời Ấn Độ trong một thiền viện và mang về một cái tôi sắc hơn để thay đổi thế giới. Sư Minh Tuệ đi tìm câu trả lời trên một con đường ở Việt Nam và để lại cái tôi đó bên vệ đường, từng ngày, từng bước.
2 người đàn ông, 2 châu lục, 2 thời đại, cùng một câu hỏi. Còn bạn, đang đi tìm câu trả lời ở đâu? Để lại bên dưới, không cần câu trả lời hoàn chỉnh, chỉ cần một dòng suy nghĩ thật của bạn lúc này. Mình đọc hết bình luận. Và nếu video này khiến bạn nhớ đến một người, học sinh chuẩn bị thi, người đang xây sự nghiệp, hoặc chỉ là người đang lướt điện thoại lúc nửa đêm, gửi nó cho họ. Một người đang ở Cupertino, đã dừng lại từ năm 2011. Một người vẫn đang đi, chân trần, ngay lúc này, trên một con đường ở Việt Nam. Và bạn, đang đọc những chữ cuối cùng này, vẫn đang đi trên con đường của riêng mình. Câu hỏi là, bạn có biết mình đang đi, hay đang được dẫn đi?